Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh mặn rất là ngon luôn, được kết hợp từ bầu tươi. Ngon hơn so với mình làm bánh củ cải mà đơn giản hơn nhiều ha. Làm bánh mặn thì mình ăn nó không có bị ngán. Một món bánh truyền thống của người miền Tây, dễ làm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Phần bột đầu tiên mình dùng là 200g bột gạo. Bên đây là 100g bột năng, nếu mà lượng bằng chén, mỗi một chén là 150g. Thêm chút muối và nửa lít nước cốt dừa, thì mình dùng nước cốt từ nước dừa khô 300g dừa khô nạo. Sẽ pha bột nha, cho bột năng nè, rồi tới bột gạo. Tiếp theo là muối, nước cốt dừa thì mình cho vô luôn. Cái loại bánh mặn của miền Tây là phải kết hợp với nước cốt dừa. Còn nếu mà các bạn không thích béo thì mình dùng nước lọc mình thay thế cũng được nha, nhưng mà nó sẽ không có được ngon bằng Mình cứ khuấy cho cái bột này nó tan mịn ra nha. Cái lượng nước vậy là cái bánh của mình nó sẽ mềm ngon Bột nó tan ra hết rồi nè, bây giờ để qua một bên cho nó nghỉ để nó nở. Phần nhân thì mình có một trái bầu tươi. Bầu thì các bạn mua mình lựa cái trái non nha, thì cái phần thịt nó sẽ ngọt và nó mềm hơn. Bên đây là mình có nửa chén thịt nạc xay, 2 muỗng canh tôm khô ngâm nở, một ít hành lá. Đây là nấm mèo đen nè, mình ngâm nước trước cho nó nở mềm. Hành tím và tỏi, một chút nữa mình xào nhân. Sẽ gọt cái phần vỏ của trái bầu này. Bầu này là mình mua cái loại bầu xanh. Ngoài ra thì các bạn dùng cái loại bầu sao cũng được nữa. Bầu nào nó non non là ăn nó ngon Rửa cho sạch xong rồi mình dùng cái dao bầu sợi nhỏ ha. Bào hết cái phần lớp ở bên ngoài cái lớp xanh mình bào hết trái bầu này luôn. Trái bầu này cũng không có lớn đâu, cũng khoảng 600g. Mình bào mình lấy hết cái phần thịt bầu, còn cái phần hạt là mình bỏ đi, không có lấy vô trong. Hành lá sẽ cắt nhỏ ra cho nó nhuyễn nhuyễn, thì chút nữa mình sẽ nêm vào trong nhân, hoặc là các bạn trang trí lên trên cái mặt bánh cho nó ngon. Nấm mèo đen ngâm nở mềm, cắt nhỏ rồi cái mình băm sơ sơ lại nha, băm cho nó nhuyễn nhuyễn Có nấm mèo thì nó giòn giòn, còn nếu không thích thì mình bỏ qua cái phần nấm mèo. Hành tím và tỏi sẽ cắt nhỏ rồi cũng băm nhỏ nhỏ lại, hoặc là các bạn dùng hành tây cũng ngon nữa nha. Mình dùng 2 muỗng canh dầu ăn, cho hành tím và tỏi vô mình xào trước. Khi mà hành nó dậy mùi thơm lên mình sẽ lấy tôm khô mình cho vô. Cái phần tôm khô thì các bạn để cho nó ráo nước ha, mình xào trước vậy nè cho nó thơm Xào cho nó săn thơm, nó dậy mùi lên là được rồi, không có cần phải xào lâu quá nha. Rồi mình sẽ lấy ra phân nửa còn lại thì mình cho thịt vô xào. Phân nửa mình lấy ra một chút nữa mình cho lên trên cái mặt bánh xào với lửa lớn cho thịt của mình nó săn lên và nó rời ra. Tiếp theo là lấy cái phần bầu mình cho vô xào luôn ha. Bầu này các bạn chỉ cần mình bào xong rồi cái mình xào, không có cần phải luộc trước hoặc là bóp muối gì đâu, tại vì bầu nó ngọt lắm, nó không có giống như củ cải trắng. Nếu mà củ cải trắng thì phải bóp muối. Tiếp theo là nấm mình cho vô nè, cũng xào đều lên. Mình sẽ nêm vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh đường, thêm chút tiêu xay. Rồi hỗn hợp của mình vậy là được rồi, tại vì ở trong tôm khô nó cũng có cái vị mặn Rồi mình cũng có đã nêm muối vào trong bột rồi đó. Cuối cùng là các bạn khuấy đều thau bột, mình chỉ gót vô trong cái chảo luôn. Các bạn sẽ xào với lửa vừa nha, để cho cái hỗn hợp của mình sệt sệt lại một chút thì mình cho vào trong cái khuôn bánh, nó không có bị lắng bột ở dưới đáy. Xào một chút xíu là được rồi, không có cần phải xào cho nó khô quá đâu, vậy là được rồi đó. Dùng cái khuôn 22 quét sơn lớp dầu chống dính, rồi gót hết cái phần bột cho hết vào trong cái khuôn. Cái khuôn này là nó vừa bánh nè, dàn cho nó mỏng ra, tại bánh của mình chút nó chín nó còn nở bột ra nữa đó. Dàn đều ra ha. Rồi cái phần tôm khô hồi nãy mình chừa lại đó, các bạn sẽ cho lên trên cái mặt bánh để mình trang trí cái phần bánh cho nhìn cho nó hấp dẫn nè. Cho lên đây một ít hành lá lên trên mặt.
Rồi vậy là xong rồi đó. Sẽ bắt lên trên bếp mình hấp bánh nha, nấu sẵn nước sôi. Tính từ lúc nước sôi là mình hấp 20 phút. Sau 20 phút thì các bạn tắt bếp luôn. Khuôn bánh cũng mỏng cho nên là nó nhanh chín lắm. Thấy cái bột nó trong lại vậy nè là bánh của mình nó chín ngon rồi ha. Lấy bánh ra thì các bạn chờ cho nó nguội nha. Thì bánh của mình nó lấy ra khỏi khuôn, nó không có dính khuôn. Và khi ăn nó cũng ngon hơn. Nó tăng thêm cái độ béo cho nước cốt dừa nè. Còn bánh còn nóng các bạn ăn nó sẽ hơi mềm chút. Đây, cái mặt ở bên dưới nè, láng mịn và mềm mại. Nhìn khuôn bánh hấp dẫn quá chừng luôn. Ở bên trên có đầy đủ màu sắc. Đặc biệt cái bánh này là nó mềm, nó không có bị cứng. Và mình ăn qua ngày hôm sau bánh vẫn ngon luôn nha. Mình cắt ra cho các bạn xem nè. Đó, nhìn cái miếng bánh nó mềm và có nước cốt dừa bên trong nên là thấy cái bánh nó bóng ngon ghê luôn. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ ha. Nhìn hấp dẫn quá nè. Bánh mặn miền Tây được kết hợp với bầu tươi. Ở bên trong nó có thêm thịt. Đầy đủ dinh dưỡng mà ăn còn no bụng nữa. Hôm nào mà lười nấu cơm thì các bạn làm cái món này đi ha. Ăn cả ngày luôn, vẫn không có bị ngán nè. Khi ăn là mình cắt ra nhỏ nhỏ. Rồi các bạn có thể kèm với rau sống, dưa leo hoặc là mình thêm một ít giá trụng nữa cũng ngon. Kết hợp với nước mắm chua ngọt thì nước mắm các bạn làm vừa thôi, đừng có quá mặn nha. Có cái vị mặn mặn ngọt ngọt thì ăn bánh này nó sẽ ngon hơn. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể kết hợp với nước tương chua ngọt cũng ngon nữa. Loại nước chấm thì kết hợp mình thấy cái loại nào cũng ngon ha. Giống như mình ăn bánh củ cải thì kết hợp với nước tương. Còn ăn bánh này thì giống như bánh đúc mặn miền Tây thì mình kết hợp nước mắm. Bánh mềm ngon núng nính luôn, không hề bị cứng. Bột thì béo nè, thơm phức luôn các bạn. Có cái phần bầu xanh ở bên trong nên ăn nó mềm mềm và nó không có bị ngán cái phần bột nữa. Ăn nó vừa lạ miệng mà vừa ngon. Thì mình thấy cách làm cũng dễ, ai cũng sẽ làm thành công cái món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ kênh mình. Và nếu như có góp ý hay là yêu cầu thêm món gì thì để phần bình luận bên dưới mình sẽ trả lời và chia sẻ các món mà các bạn yêu cầu. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.